Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sửa một cái nồi mâm nhiệt nha. Nó đang có hiện tượng là mất nguồn nha. Thì sửa cái nồi mâm nhiệt này thì thực ra nó cũng rất là đơn giản đây. Với cái này thì anh em điện cơ thì sửa rất là nhiều. Vì đó là phần cơ nó cũng chả có điện tử ở đây nên là cũng rất là dễ. Và cái này thì các bạn nào không chuyên thì cũng có thể sửa được nha. Nhưng cái phần làm nó mất nguồn thì đây, cuộn dây này nhá, có thể nó là gây mất nguồn này. Thường là những cái sản xuất cái dây này nhá, cái dòng chịu đựng của nó thấp này, nên là lâu một thời gian với cả cái này nó rẻ tiền nên là nó làm cái đầu fix này này. Chân thì không được chân đồng ngon nhá, nên là cắm vào thường là cắm vào cái phần chân này, tiếp xúc này nó lỏng nhá, lỏng. Với lại dây này, dây nhìn to này thôi nhưng mà cái ruột của nó này các bạn nhìn này, 2.0,5, dây 0,5 thì đun cái nồi này nó chỉ có gần 1000W thôi, 700-800 này. Nhất là phần này nó lỏng này, lỏng nó sinh mô be này. Thứ hai là dây này bé này, dây bé nó cắm lâu nó sinh ra nhiệt nhá. Về lâu về dài thì nó sẽ bị gây sinh nhiệt ra, cháy dây này nhá. Thứ hai là nó sẽ mất nguồn ở bên trong này nhá. Thì cơ bản là mình sẽ kiểm tra cái phần này trước. Còn các bạn mà không biết kiểm tra, không có đồng hồ thì mình chỉ mua một cái dây khác hoặc là kiếm cái dây khác. Ở nhà có ví dụ cắm cái thiết bị khác mà nó có ba chấu này là mình sẽ có thể test được nha. Cái thiết bị mình đang cắm mà dùng cái dây đó nó còn vẫn dùng được ấy thì mình dùng để test cái nồi cơm được. Này mình có đồng hồ thì mình sẽ đo thông mạch và mình test từng chân này. Đấy, vậy là phần dây nó ok nhá. Phần dây ok thì mình kiểm tra cái phần ổ cắm nó có thể vỡ nhá. Vỡ thì mình có thể mua cái tương tự mình thay nhá. Như cái này thì mình đã check qua này, không có hiện tượng vỡ này các bạn này. Thì nó sẽ bị ở bên trong này các bạn nhá. Bên trong này thì nấu thường là có thể là nồi cơm nó bị sống nhá. Thì các bạn hãy kê cái phần này, giữ này để nó sẽ lâu hơn. Nhưng mà khi mình quên này, khi mình quá hoặc là quá cái thời gian cái mâm này nó chịu được thì nó sẽ chết cái con cầu trì nhiệt để bảo vệ ở trong này nhá. Vì vậy là nếu mà nhiều khi mang ra anh em điện cơ, nhiều khi nhiều bác không mua nhá, không mua cái cầu trì nhiệt đấy, các bác đấu tắt thì nó sẽ làm gì? Đấu tắt thì nó sẽ mất cái chức năng bảo vệ nhá. Bất cứ cái nồi nào, dù nồi điện tử hay nồi nào đi chăng nữa thì nó đều có cầu trì để bảo vệ. Cầu trì nó ở cái dạng cầu trì bảo vệ áp và cầu trì bảo vệ nhiệt nhá. Với cái nồi này thì nó sẽ đã có cầu trì bảo vệ nhiệt này. Đây mình nhìn sơ qua thì cái này nó đang chập này. Đấy, đang đứt dây này. Đứt dây mà chạm vào cái phần này này cũng rất là may mắn nhá. Đây mình tháo ra để mình cho các bạn xem tại sao mình bảo nó may mắn nhá. Mình cái này thì mình chưa tháo ra đâu, nhưng mà tình cờ là mình tháo cái này ra, mình gặp những cái nồi này. Đây các bạn nhìn này, cái phần dây này và cái phần dây này thực ra nó liền mạch nhá, nó không có qua cái cầu trì gì đâu. Nhưng có thể là khi bắt, không quá trình bắt thì nó kéo cái này xuống thì cái dây này nó chạm vào đây, dây ủ này. Dây ủ này nó ủ nên cái phần này nó nóng nhá. Phần này nó nóng làm cho cái dây này nó bị cháy. Dù cái dây này đã dây chịu nhiệt này các bạn này, cũng rất mà may khi cái phần này nó dẫn vào đây mà nó không giật nhé các bạn nhé. Hoặc là nó chín rồi nó đứt nên là sờ vào xoong không bị điện giật nhá. Đây là một trường hợp mà rất là hy hữu khi cái dây này chạm vào cái dây ủ để đứt này. Còn một số trường hợp khác mình gặp rất là nhiều khi cái đoạn dây này nó bị hỏng nhá. Thì các bạn hay lấy cái dây điện. Cái dây điện này các bạn biết là cái dây điện nó bọc, nó chỉ chịu cái nhiệt ở bên ngoài này, nó không có cái tính chất như là những cái dây này.
Dây này dây chịu nhiệt, nó chịu được nhiệt độ cao nên là nó sẽ không bị sùi nhá. Còn những cái dây điện kiểu như này các bạn đấu vào đây thì cái phần này nó sẽ không được chịu nhiệt quá cao nên là nóng là nó sẽ sinh ra cái phần này nó bị tách ra nhá, nó sẽ hở dây đồng là chạm vào cái phần này. Mình thấy rất nhiều vụ rồi bị giật. Ngay bản thân là rất nhiều mình sửa ấm siêu tốc thế, nhiều bác đấu làm cái dây này là đấu thẳng vào hai cái chân, hai cái chân của cái siêu tốc ấy, đấu thẳng ra ngoài, rất là nguy hiểm nha các bạn nhé. Các bạn đấu thì các bạn đấu bằng cái dây nó chịu nhiệt thế này thì mình không không nói, nhưng mà đấu bằng những cái dây như này mà bình những cái độ ấm siêu tốc này nó bằng bằng sắt, nên là một khi mà nó nóng, nó cái dây nó chạm vào đây, như trường hợp này nó chạm vào đây, rất may mắn là nó không giật nhá. Chả may lúc ấy nó giật thì các bạn ôm vào cái siêu tốc thì các bạn chết thì sao. Nên là mình sửa ấm siêu tốc là không bao giờ mình đấu nhá, đấu tắt nhá. Có cái gì hỏng thì mình thay này, không thay được thì mình vứt bỏ này, cũng không làm cái trò mèo ấy được, rất nguy hiểm. Tại vì mình thấy rất nhiều trường hợp cháy nhà, cháy đồ vì làm như vậy nhá. Còn một trường hợp nữa này, coi như cái này phần này nó không đứt đi nhá, thì nó sẽ hỏng cái cầu trì nhiệt này. Khi cái phần này nó bị kẹt này, phần này kẹt nó sẽ không nhảy nhá, làm cho cái này nó cứ đốt nóng mãi, thì cái cầu trì nhiệt này nó sẽ bảo vệ quá nhiệt này. Đây, con cầu trì nhiệt này nó đang có giá trị là 10A 165 độ này các bạn này. Mình zoom cho các bạn xem này, 165 độ này. Đấy. Cái này thì nhiều cái nồi chất lượng, cái mâm này nó kém, nó sẽ để 165 độ nhé. Còn bình thường nó sẽ để giá trị 185 độ này. Còn nếu cái này đứt thì các bạn có thể thay cao hơn, chứ đừng cắt bỏ này và được xoắn vào nhé. Mình gặp nhá, rất nhiều cái mà khi bạn xoắn vào nhé, khi bạn xoắn vào nóng quá thì nó sẽ hỏng cái phần mâm này. Cái phần mâm đốt này, phần mâm đốt này nó sẽ bị sủi cháy nhé. Thì mình chuyên sửa lưới cơm nên là gặp rất là nhiều. Các bạn làm các bạn không hiểu được cái nguyên lý hoạt động của nó, làm mà mình không tính được. Cái này thì nó cũng không đáng bao tiền đâu, mà các bạn đấu tắt thì có khi tại thời điểm đấy nó không lỗi đâu, nhưng mà mình cái đấu tắt đấy. Còn nếu mà mình không có 165 độ thì mình thay một con 175, 185 thì cũng ok nhá. Như trường hợp này là không đứt này các bạn này, mình đo thông mạch này. Đấy, trường hợp này nó lại ngược, bình thường nó sẽ quá nhiệt, sẽ chết cái cầu trì nhiệt này. Con này thì bảo vệ nhiệt là chủ yếu thôi, chứ còn nó còn 10A thì cái này 10A thì 10A mà mình tính theo công thức tính công suất thì 10A nó 2 kW rồi. Cái mâm này thì có phần nhiều thì nó cũng chỉ mấy trăm thôi. Đây như mình nhìn ở đây nó có giấy ghi mâm là 700 đây này. Đấy. Cái này thì thực chất là mình có thể mình gạt cái phần này là mình sau mình xoắn vào thôi. Còn nếu mà ở ngoài nhá, nếu mà ở ngoài thì dây điện ở ngoài thì mình có thể làm như này. Đó, mình xoắn vào như này, rồi mình cuốn băng dính vào. Nhưng mà ở bên trong này thì làm sao mà mình có thể làm một cái trò mèo được. Mình cuốn băng dính ở đây làm sao mà chịu được nhiệt ở cái nóng như này trong này. Thì bình thường nó cũng phải lên ít nhất là 125 độ. Cái cầu trì nhiệt này cao 165 độ nó sẽ bảo vệ rồi. Đấy. Còn nếu mà mình muốn hàn cái này vào thì mình sẽ phải có bọc gen nhá. Bọc gen là cái gen chống cháy. Có thể gen như này nhá. Hoặc là gen chống cháy, các bạn mua cái gen chống cháy mà cái loại gen ống thủy tinh ấy, các bạn cầm bật lửa các bạn đốt, bạn châm mà nó vẫn nguyên dạng ấy thì các bạn thay vào thì vẫn luồn rồi nhá. Còn như mình sẽ kiếm một đoạn dây như này, mình thay từ đây ra đây. Đây là một cái ống gen thủy tinh nha các bạn nhá. Các bạn đoạn này mà dây này vẫn đủ thì mình sẽ cắt một đoạn mình luồn vào đây. Đây cái gen thủy tinh các bạn nhìn này, bật lửa này, châm này.
Các bạn hình dung này, mình có đốt nhá. Các bạn nhìn thấy nó có cháy không ạ? Chỉ có ra khói thôi. Đấy. Nó không hề cháy nhá các bạn nhá. Đấy. Này, vẫn nguyên này. Nên là khi khi cái phần này nó có tiếp xúc vào đây, nó cũng sẽ không nóng, nó cũng sẽ không dẫn điện ra ngoài nhá. Nên là cái việc sửa chữa nhiều khi mình phải xem là cái dây nó nắp ở đâu. Đấy, như mình sửa điện trong nhà đấy, cái dây mình thay thế nó phải phù hợp. Dây 2.4 hay là dây 4 chấm. Dây như nào, đường điện mình bao nhiêu mình tính công suất. Mình cho dây to thì mình phải thay dây ít nhất là to bằng. Còn như dây này mình cũng thay bằng dây to bằng và nó phải chịu nhiệt. Đấy. Giờ mình xử lý cái phần này, nguồn ống gen này vào. Đấy, nguồn cái phần gen cháy vào là mình có thể thay luôn nhé. Đây là sợi dây khi mình đã xử lý nhé các bạn nhé. Đây các bạn nhìn này, đây là có ống dây màu vàng này nhá. Đây mình bọc thêm một lớp gen này. Lớp gen này thì đảm bảo nó có bị cháy cái lớp bên trong, nhưng lớp bên ngoài này cũng sẽ bảo vệ và tránh cho cái sợi dây này nó có bị cháy nhé các bạn nhé. Đấy, bên trong là có vấn đề gì thì mình cũng không lo là nó dò ra mâm sờ soang gây ra giật nhá. Còn cái cầu chì nhiệt thì mình cũng nhắc lại một chút thôi, là tuyệt đối không nên đấu tắt đâu nhé. Đấu tắt thì mình có thể nấu 1-2 bữa, nhưng mà mình sẽ cố gắng tìm mua lại nhé. Đấy là trong cái trường hợp những cái cơ cấu cơ này nó hoạt động ok, nó không có vấn đề gì, mình không kê làm cho cái phần này nó bị kẹt thì cái cầu trì nhiệt này các bạn có thay hay không thay thì lúc đấy thực ra nó không quan trọng đâu. Nó làm nhiệm vụ chính của nó khi cái cơ cấu cơ này nó không nhảy lên, nồi nó không bật, là nó ngắt cái phần lấu. Rồi cái công tắc này nó bị lỗi, nó sinh ra nó cứ đóng liên tục, thì lúc đó thì cái cầu chì này nó mới có làm nhiệm vụ của nó thôi. Nên là mình làm sao để nó hài hòa là được. Còn thay thì làm sao các bạn thay, nhiều khi thay một con 165 độ khi nó chết nhá, nổi rất bình thường, nhưng thay một con 65 độ thì nó vẫn bị chết lại sau một thời gian sử dụng không lâu. Thì bạn có thể thay cao lên nhé, vì sau một thời gian sử dụng thì cái phần này nó sẽ bị sai khác đi về nhiệt. Lúc đó thì cái cầu trì nhiệt này có khi các bạn phải thay một con 175 độ thì nó mới hoạt động ok hoàn hảo được nhá. Còn thay zin có khi là chỉ dùng được 1-2 bữa là nó lại hỏng nhá. Đấy, như cái này thì mình vẫn giữ nguyên, vì cái này nó không hỏng này. Vậy nó bị hỏng cái phần này nó do nó chạm vào cái phần này, chạm vào phần ủ này. Phần ủ này thực ra nếu những cái nồi như này thì nấu cơm để ủ thì rất là ít người dùng những cái này. Thường là những cái này nhiều khi nó sẽ làm cho cái mâm này nó hoạt động nhiều hơn là nó sinh ra cháy đấy. Nên là các bạn có thể hỏi khách có hay ủ cơm không ủ thì cái này có thể vứt đi được nhá. Vì cái này trước mình mua cái này rất nhiều, nhưng mà về sau rất ít người thay cái này bao giờ cả, nên là toàn vứt đi được. Đây mình sẽ lắp vào nha. Còn không thì các bạn có thể cắm luôn để xem test nó lên nguồn chưa. Đây nó có cái đèn này, mình cắm test nó cho các bạn xem nhá. Đây mình đã cắm này, mình bật đèn nhá, bật lên này. Đây mình cũng chưa cấp nguồn, chưa mình cấp lại nguồn nhá. Đấy, bóng nó sáng này. Đấy, mình bóng xanh này là chưa lấu này, bật lấu thì cái bóng chống chập này nó sẽ sáng này, chứng tỏ cái phần này nó đã cấp điện mâm đốt nha các bạn nhé. Cái bóng này nó không sáng đỏ này để hỏng bóng thôi, mình có thể thay được nha các bạn nhé. Đó, vậy thôi. Cái này thực ra nó cũng rất là đơn giản, nó chả có gì đâu, nên là các bạn không cần có chuyên môn gì cao siêu đâu để sửa. Các bạn nhiều khi nồi cơm hỏng thì các bạn có thể ở nhà các bạn có thể tự sửa được, sửa cho vợ để nấu cơm tạm thời.
Còn là chuẩn chỉ thì các bạn cứ thay nhá. Còn mang ra thợ nào mà họ làm cái đoạn dây điện này hoặc là không đảm bảo thì mình khuyên là mang bỏ đi nhé các bạn nhé. Làm cái gì nó phải an toàn. Cứ đến lúc mà vì sửa cái này mà không đảm bảo an toàn, đến lúc nó dò ta mâm thì nó dò điện thì mình sờ cái lực cơm thì nó lại giật cho te người, thì giật thì đã đành, nó còn gây nguy hiểm chết người ấy. Đấy, mấy cái là điều quan trọng. Cái này dây này mình đã bọc gen rồi nên là các bạn yên tâm là không có cái trường hợp nó sẽ bị cháy đâu. Đây dây mình dài rồi, dài nên là mình sẽ kéo cái phần này nó xuống cái phần này là nó sẽ không lo dây dợ nó bị chập nhé các bạn nhé. Đấy, thế là mình sẽ hoàn thành được xong cái nồi cơm này. Đấy. Nói cho các bạn thì nó lâu rồi chứ còn làm thì chưa đến 5 phút đâu xong. Đấy, chúc các bạn có thể làm chuẩn chỉ những cái nồi đơn giản. Cái này thực ra nó rất là còn đơn giản nhé. Cảm ơn người đã xem nhé.